nay thành tài sẽ phiêu lưu hành trình. Ngại gì khó khăn đâu, cả nhà luôn bên nhau. Điều đó con sẽ lớn hơn. Từ nay con sẽ lớn hơn, sẵn sàng bước qua trong gai rất nhiều phía trước. Và con sẽ không mệt đâu, vì bố mẹ luôn là người dẫn đường. Chỉ cần mạnh mẽ chúng tôi, một chút nữa thôi sẽ không có gì là khó. Và luôn tự tin vào chính mình, giúp con chinh phục từ cách lớn hơn. Thử thách lớn không? Trong tập trước, 6 cô cậu bé của chúng ta đều đã nhận về cho mình một giải thưởng cá nhân thật đáng tự hào. Tại đây thì Sam đang có mặt tại khu vực tổ chức đêm tiệc trưởng thành dành cho các bé. Với những hành động, cử chỉ dành cho các em, Andy xứng đáng nhận được giải thưởng hành động ấm áp nhất. Một tràng pháo tay cho bé Andy nào. Chiến binh bản lĩnh nhất thuộc về Andy Khánh. Một tràng pháo tay cho Andy Khánh nào. Ai cũng có thể thấy Son là cô bé ấm áp nhất. Giải thưởng của con là giải thưởng câu nói ấm áp và ngọt ngào nhất. Dạ con cảm ơn cô. Nhóc tiền năng lượng nhất thuộc về Xoài, vì trong mỗi cuộc chơi, cậu bé này luôn miệng hô to, mình thắng rồi. Có Hoa nè, chúc mừng con. Đầu đầu với cái hôn dành cho bố mẹ thay cho lời cảm ơn đã giành về giải khoảnh khắc ngọt ngào nhất. Và cuối cùng, cô nàng bé bỏng Cam Cam ngày nào đã bứt phá để hôm nay có thể tự hào nói rằng mình là em bé trưởng thành nhất. Vậy thì trong tập này hãy cùng với chúng tôi nhìn lại cả một hành trình dài mà các cô cậu nhỏ đã trải qua và xem các bé đã thay đổi những gì để có thể xứng đáng ghi tên mình vào giải thưởng đó nha. Khi làm bất cứ một việc gì thì cũng cần phải có quá trình. Và hành trình thay đổi của 6 nhóc tỳ trong thử thách lớn khôn cũng thế. Trước khi đặt chân đến chuyến hành trình này, 6 cô cậu nhỏ đều gặp phải những vấn đề khác nhau. Nhưng cũng chính điều này đã tạo nên một bức tranh đầy màu sắc, những cá tính hoàn toàn riêng biệt. Những ngày đầu khi chuyến xe hành trình thử thách lớn khôn bắt đầu lăn bánh, các bé không thể nào thoát khỏi sự bỡ ngỡ, lo ngại về mọi thứ, mọi người xung quanh. Từ đó tính cách của mỗi bé đã dần được bộc lộ thông qua cách mà các con tiếp cận với từng vấn đề, từng thử thách khác nhau. Chào. Xin chào. Hello mọi người, con là Andy, con 7 tuổi. Đầu tiên phải kể đến anh cả Andy. Cũng giống như bất kỳ một đứa trẻ thành thị nào, Andy chưa có nhiều trải nghiệm, đặc biệt là với các trò chơi dân dã. Cũng một phần vì tính chất công việc nên ba mẹ không có quá nhiều thời gian chia sẻ, đi chơi cùng con. Con ước nguyên cả gia đình con hạnh phúc, đi chơi cùng với nhau, dành thời gian bên nhau nhiều hơn. Điều đáng quý ở cậu bé 7 tuổi này là luôn thông cảm cho ba mẹ và khát khao một lần cùng ba mẹ tham gia những thử thách để gia đình có thật nhiều kỷ niệm. Tuy nhiên, Andy lại gặp phải vấn đề là thiếu tập trung vào việc mà mình đang làm. Ba luật mẹ Trang luôn muốn tìm cách giải quyết nhưng chưa thể khắc phục đối với một cậu bé hiếu động như Andy. Bà chỉ muốn con tập trung thôi, con làm gì cũng phải tập trung hết. Đặc biệt là không được coi game nhiều. Con có hứa là con thay đổi điều đó không? Con sẽ giảm bớt nửa tiếng lại. Con phải giảm bớt. Con tên Gia Khánh, con học lớp 1. Ở nhà con tên là Andy. Andy là Ender, còn Gia Khánh là Gia Bánh. Tiếp đến là cậu bé Andy Khánh, chiến binh bản lĩnh nhất thử thách lớn khôn. Andy Khánh cũng có thể được coi là một ẩn số trong chương trình bởi tính cách khi thì quyết chiến, lúc lại hài hước đáng yêu.
Duy chỉ có một điều ở Andy Khánh khiến cho bố Long mẹ Trinh còn lo ngại, chính là cách thể hiện tình cảm với em trai Peter còn hơi hợt, sao nhãng. Càng vào sâu các thử thách của chương trình, ba mẹ càng mong muốn Andy Khánh sẽ khắc phục được những vấn đề này và nhận ra tình cảm anh em trong gia đình là cực kỳ đáng trân trọng. Con sẽ một quả trứng này với lại cái hộp này. Morning hug Son. Morning hug. Dạ ngon. Rồi. Son, cô bé mặt trời ấm áp, được xem như một phát hiện thú vị của thử thách lớn khôn. Cô bé gây ấn tượng với khả năng diễn đạt không phải ai cũng hiểu được, vô cùng đáng yêu. Thứ nhất, 6 giờ là con chơi xíu, xong rồi 7 giờ đọc sách. 7 giờ đọc sách, xong rồi 8 giờ vô giường, 9 giờ Là đi ngủ. Là đi ngủ. Mẹ ơi mẹ, để con nói cho mẹ nghe nè. Con là con thấy tội cô lắm, vậy thì cô không có bạn thân gì hết, cô tìm hoài, vậy thì cô chắc chắn cô thấy con, vậy thì cô muốn qua đây cô hỏi thử con, cô được chơi với con, vậy thì con thì thấy tội lắm, vậy thì con chắc chắn nói được. Các cô dạy con nhiều không con? Không có nhiều lắm, nhưng mà hơi tại vì nếu mà cắt trong hồi nãy cắt trong cái dạy con nó cứ hơi ít hơi nhiều mà cũng hơi vừa nữa. Tức là hôm nay mình sẽ đi chơi những trò chơi dân gian ở miền Tây nè. Cái cầu khỉ này nè là hồi nhỏ mẹ với cậu Trung, cậu Hiếu với mẹ Đoan á, mỗi lần đi về quê á là phải đi bằng cầu khỉ đó không. Với Son á thì Trang thấy là Son còn thiếu những cái làm quen với những cái trò chơi dân gian, những cái trò chơi mà truyền thống Việt Nam. Nhưng mà Trang rất là muốn Son phải tìm hiểu và phải biết được một vài trò chơi để cho Son có những cái trải nghiệm nó thú vị hơn, nhiều màu sắc hơn trong cuộc sống của Son. Được đi nhiều nơi, trải nghiệm văn hóa của nhiều nước, nhưng Son lại thiếu đi những trải nghiệm về văn hóa Việt. Tham gia chương trình cũng là một cơ hội để Son khắc phục được vấn đề này. Xin chào tất cả mọi người. Chúng mình là gia đình nhà Xoài. Xoài, một nhóc tỳ tràn đầy năng lượng mà có lẽ ai khi nhìn thấy cũng đều bị cuốn hút bởi sự đáng yêu của cậu bé này. Khi bên bố mẹ thì Xoài là người rất thích trêu đùa và hay thắc mắc về mọi thứ xung quanh. Bố con ơi, bận rồi, mình phải tắm cho con voi thôi. Con run. Sâu ăn táo đấy. Con sâu ăn táo á? Với ai? Mẹ ơi mẹ, con đi dâng đậu ở đây ấy. Đâu? Đấy, nó đây này. Đấy. Kệ nó. Nhưng nó tuần đút mà. Mẹ thấy đâu đã đút rồi đâu. Nhưng khi đến một môi trường khác, gặp gỡ những người khác, thì Xoài lại trở thành một cậu bé thích sự an toàn, lúc nào cũng cuốn lấy bố mẹ. Nhút nhát chưa dám bắt chuyện cùng các anh chị, mặc dù rất thích. Chẳng hạn như những khoảnh khắc này đây. Nhưng mà ngày hôm nay thì em phát hiện một điều đặc biệt, đó chính là có 2 Spider-Man. Đúng rồi. Một Spider-Man lớn. Phần 1, phần 2, phần này phần 3. Người nhện xa nhà. Cái này con là người nhỏ xa nhà. Xa nhà. Em mới xa nhà. Bạn Cam ngoan không này? Bạn Cam ngồi, bạn Cam có đòi đi theo đấy. Không, mình đi cùng. Sao đi cùng là sao em bé à? Xin chào tất cả mọi người đang xem chương trình. Chúng mình là gia đình Đậu. Đậu là cậu bé có rất nhiều khoảnh khắc ngọt ngào. Với một người lần đầu tiếp xúc, có thể nói Đậu rất cứng đầu, không nghe lời vì tính tình hơi bướng và chẳng bao giờ chịu nghe theo mọi người. Đi thôi. Lời. Nhưng những ai đã tiếp xúc và thật sự thấu hiểu thì mới thấy đây là một cậu bé có cá tính rất đặc biệt, có chính kiến riêng và hay làm theo những gì mà mình thích. Sắp thắng rồi. Đặc biệt, Đậu còn là một
một thiên tài về ngôn ngữ đấy nha. Mẹ nói to lên mẹ cho nghe rõ. Mẹ Có thể dối theo dấu khi bất kém sụp. bất cảm xúc. Poppy, ăn rau đi. Poppy lắc đầu ngoại ngoại. Con ứ ăn rau đâu. Bố dỗ dành thì ít Ăn đâu? Sai. Thì ít nhất con cũng phải thử xem nó thế nào chứ. Đúng rồi. Xin chào công chúa Cam Cam. Còn về Cam, cô em út của chương trình thì sao ta? Cam là một cô em điệu đà, nhút nhát mà lại khó gần. Phải chăng là vì bé nhất nên là Cam chưa đủ mạnh dạn để bắt chuyện như hai anh lớn Andy và Andy Khánh? Chị nè. Chơi với em, chơi với chị. Chơi với em. Chơi với nhau. Chơi với nhau. 1, 2, 3. Đấy, Xong rồi sau đó mình lại xoay nó một lần nữa rồi 1, 2, 3. Ok. Thôi về không? Đây bác bị luôn. Đây bố bế con. Quá cho. Đây, bế luôn rồi. Được không? Bố của con. Ôi, đây là bố của Cam. Em có lắm chuyện không? Vậy thì cô bé đã thay đổi những gì để có thể xứng danh với giải thưởng em bé trưởng thành nhất đây? Thiếu sự chia sẻ, chưa thật sự thấu hiểu nhau. Muốn con thay đổi để trở nên mạnh mẽ, dạn dĩ hơn. Cho con nhiều trải nghiệm. Và hơn hết là được cùng con trải qua những khoảnh khắc lớn khôn. Chính là lý do đã đưa cả 6 gia đình gặp nhau tại chuyến hành trình này. Hãy cùng nhìn lại những khó khăn, vất vả, những lúc kiên cường mạnh mẽ của các bé ngay sau đây để hiểu được các bé hơn và để thấy được 6 thiên thần nhỏ đã trưởng thành đến mức nào nhé. Never give up. Thử thách lớn khôn. Đây là sữa, đây là sữa. Cái lúc cô Trang bị té, Son bị té, con thấy cũng lo nữa. Tại con thấy nếu té vậy sẽ rất là đau. Càng vào sâu các thử thách của chương trình, Andy càng chứng tỏ được khả năng làm anh của mình. Luôn quan tâm, nhẹ nhàng nhắc nhở chính là cách Andy thể hiện tình cảm với các em. Khổ qua có 2, 3. Tham gia thử thách lớn khôn, Andy như chú chim nhỏ được thỏa sức vẫy vùng khám phá, trải nghiệm những điều mới mẻ. Đây luôn. Về đít. Càng nhiều thử thách, nhiều khó khăn, Andy lại càng thích thú. Sáng tay bắt kịp. Đừng tham lam. Con nào có chữ giơ tay lên. Con này. Chèo thuyền hái sen. Đúng rồi. Dạ. Rồi. vào nữa. Hướng vô mẹ bẻ lái thôi cho anh Đi chèo. Rồi. Nước lũ dâng cao mang theo bao nỗi sầu đau. Hay là lội bùn bắt cá. Rau dơ thành quả thôi, đi lên cây. Không điều gì có thể làm khó được cậu bé 7 tuổi. Làm bạn với con chính là cách bố Tiến Luật và mẹ Thu Trang dạy Andy. Bà chia cho miếng đi. Nè. Con kìa. Chị ăn salad không? Kiếm chuyện không vậy? Mệt quá, hai cha con có ngày để lộn hoài. Chơi của tôi mà ăn quá thèm. Cà khịa nhau mọi lúc nhưng vẫn quan tâm khi cần. Chỉ là giữa bố Luật và Andy dường như thiếu đi những hành động thân mật để có thể gắn kết với nhau hơn. Mẹ con lấy cái chén này con húp miếng con đi chứ. Anh Đi thích món nào nhất? Trứng kho quẹt. Con cho trứng mấy điểm? Trứng của mẹ nấu á hả? Của bà. Không,
Con quà nấu được 1 điểm. Còn kho quẹt của mẹ làm 100 điểm. ok. Sao trên lệch quá vậy? Cá. Cá của anh đúng không? Ừ. 1 điểm. 1 cộng 1 bằng 2 nha. Còn cái này của mẹ. Sốt cà của ai? Con phải ăn thử. Sốt cà của ai vậy mẹ? Chấm điểm trước đi mẹ Điểm nói. thôi, sao chấm điểm mà thiên vị bây giờ phải hỏi của người nào nữa vậy? Sốt cà được mấy điểm? Sốt cà của mẹ được 100 điểm. 100 điểm. Cá của ba được 1 điểm. Cái con là con này chọc ba tại cái đó bí mật mà. Giờ thì cùng đến với Andy Khánh nha. Andy có đu gà cái Andy. Tất cả những tính cách đáng yêu đều được Andy Khánh giữ nguyên vẹn khi tham gia chương trình. Cậu bé vẫn là chính mình, vẫn hài Con hước. nói với tất cả mọi người, chỉ có một phần quà này là một mình là đẹp nhất. Đẹp nhất, tại sao đẹp? Tại vì nó là Bonnie hợp lý với lại Son. Andy mập ơi. Vô tư. Em đi súng à? Ngủ thật. Mù thật rồi, mù thật luôn. Rồi, thế mình sẽ tự kiểm tra bài tập của Andy này. My God, ngủ mọi lúc mọi nơi. Và không bao giờ lùi bước. Mẹ có làm được rồi mẹ. Rồi, rồi làm đi. Cá chắc đâu đây? Trong mấy cái tủ lạnh này nè. Bí. Bí nào nhỏ đây? Nhưng nhờ những thử thách của chương trình, cậu bé đã khiến cho ba mẹ hiểu rằng mình vẫn thương em trai Peter. Chỉ là với một bé trai 6 tuổi thì việc thể hiện tình cảm dường như có đôi chút khó khăn. Sau giọt nước mắt khóc òa và cái ôm vỗ về của mẹ thì cả nhà đã hiểu nhau hơn. Và Andy Khánh cũng đã biết cách quan tâm, chăm sóc em Peter hơn. Gãi đúng không? Điểm đặc biệt trong cách dạy con của bố Long và mẹ Trinh chính là đã làm gì thì phải làm cho đến cùng. Đâu đó vẫn có những lời trách móc bố Long hay ăn gian, dễ ảnh hưởng đến con nhỏ. Nhưng thật ra đó chỉ là những khoảnh khắc pha trò để tạo tiếng cười cho mọi người, hoàn toàn không ảnh hưởng đến Andy Khánh. Thậm chí ngược lại, Andy Khánh còn là cậu bé fair play nhất thử thách lớn khôn, luôn tuân thủ luật chơi Anh có và thể yêu vào thích hỏi sự lại công bằng. MC. Gỏi đi con. Gỏi đi con. Đi bộ. Đi bộ. Đúng không Andy? Tại vì luật của người ta mà mình phải làm theo thôi. Hết thời gian, hết đúng rồi ạ. Con chơi là con sẽ nhường cho em Son. Nếu như mà có Andy là con nếm nhiều hơn. Còn nếu như mà có mấy em nhỏ là con nếm ít hơn. Không yêu làm sao được khi mà cậu con trai chỉ mới 6 tuổi đã hiểu được những vất vả trong công việc của bố mẹ và mong muốn được tiếp bước công việc mang giá trị truyền thống ấy. Bởi với Andy Khánh, con chính là người cải lương mà. Tại vì con thấy ba đi hát hoài, con mê sân khấu. Tại vì con là người cải lương mà. Ôi cha, đến lượt Son rồi đây.
Khác với Andy, không sợ bất cứ một thử thách nào. Có đôi khi đứng trước những điều lạ lẫm, cô bé Son vẫn hoang mang, lo sợ đúng với lứa tuổi của mình. Rồi, hai tay con cầm vào. Ngược lại, cũng có những thử thách cô bé đã làm rất tốt. Là con một trong gia đình, Son chưa hề có kinh nghiệm làm chị. Nhưng chính từ sự ấm áp bên trong, Son đã làm rất tốt vai trò người chị trong đại gia đình thử thách lớn khôn. Nhưng mà hay chưa? Qua đây nha Cam. Yeah. Cam ơi Cam qua đây nha Cam. Cam. Em buồn hả? Sao em buồn vậy? Em buồn. Hãy nhìn gương mặt này mà xem. Son dường như là em bé luôn phải đấu tranh nội tâm rất nhiều giữa việc lấy phần lợi cho mình hay là nhường cho người khác, làm điều mình muốn hay là làm bố mẹ vui lòng. Thực sự cô bé dè dặt và hiểu chuyện hơn số tuổi của mình rất nhiều. Cô đem về nhà luôn được không? Con cũng không biết nữa. Sao không biết của con mà. Nó dễ thương quá à. Rồi để con hỏi mẹ của con cũng được. Tại vì con thấy cô tội quá, con sẽ hỏi mẹ thử có được không nha. Mà giờ tội nhà Đậu quá, nhà Đậu cũng đâu có nhiều điểm đâu. Mà mình lấy của nhà Đậu nữa. Giờ mình phải làm sao? Mình đừng lấy điểm của nhà Đậu đi. Đúng rồi. Chứ tội em còn nhỏ mà giờ em còn bị mất điểm của mình lấy điểm của em như vậy. Mặc dù mình lấy được mật thư nhưng thôi tội em ha, có thể cho em ha. Con giúp cho em là con sẽ vui à. Con sẽ vui, làm cho em vui mà, đúng không? Yeah, ok. Yeah. Nhưng may quá mình vẫn 100 điểm nhưng em Cam cũng có điểm. Ok, thôi vậy mình cũng Son làm vậy là rất tốt rồi. Can you change the mood now? Now? Tickle. Cách giáo dục của bố mẹ sẽ ảnh hưởng đến cách ứng xử của con, và điều này được thể hiện rất rõ trong gia đình của Son. So we're gonna cook? No, not that one. Yeah, okay. Chính những cử chỉ ôm, hôn nhau mỗi tối trước khi đi ngủ hay thức dậy đón chào một ngày mới của mẹ Đoan Trang và bố Johan đã tạo nên một bé Son sống rất tình cảm. Good morning. Say that. Hey, Love you. did you sleep well? I did, Papa. Yeah. Lấy lịch sữa. Thể hiện tình cảm mọi lúc nhưng vẫn cứng rắn khi cần. Nhìn cách mà bố Son lặng lẽ quan sát khi Son vấp ngã hay hoảng sợ cũng đủ để thấy được điều này. Chính vì vậy, cách dạy con của bố mẹ Son nhận được rất nhiều lời khen ngợi cũng là điều dễ hiểu. Good job. Did you have fun? Was it fun? Oh, you got a milk. Yeah, because if we don't get the milk and we run there, then we still not win. Yeah, but winning not so important, okay? We had fun, Yeah, right? but we have to get the milk. We have to. Very good. Nhân vật tiếp theo sẽ được nhắc đến chính là người nhện xoài. Ai là người yêu thích và dõi theo từng tập sẽ thấy được sự thay đổi của cậu bé xoài xoắn. Xoài dần mạnh dạn hơn và không còn cuốn lấy bố mẹ nhiều nữa. Áo lên cho chị sẽ nghe. Dài nhá. Nha. Rồi, chúng ta áo lên này. Ui, xoay khỏe đấy. Con chào bác sĩ ạ. Vâng, cảm ơn bác. Con cảm ơn bác ạ. Ok. Con high five lại với bác nào. Con cảm ơn bác sĩ ạ. Bye bye xoài nhá. Nào. Bye bye. Yeah.
Ta chào bác sĩ đi, con chào bác sĩ ạ. Chào bác sĩ. Chào bác sĩ. Con chào bác sĩ ạ. Dạ con chào bác sĩ nữa. Vâng. Có thể dễ dàng nhận thấy đây là một cậu bé có suy nghĩ tích cực. Điều này được thể hiện rõ nhất mỗi khi gặp phải nỗi sợ của mình thì cậu bé thường bật khóc. Tuy nhiên, chỉ cần được nghe bố mẹ giải thích, thuyết phục thì Xoài sẽ trở lại vui vẻ và hoàn thành thử thách của mình. Ông nghe thật không? Bác sĩ cho Xoài mượn xong Xoài nghe cho bố. Xoài cho bác chơi đồ chơi xong rồi bác đưa cho Xoài cái máy thật thì nhìn được vi khuẩn đấy, nhìn được vi trùng đấy. Cháu có soi tay với bố bằng máy thật không? Nhìn thấy vi trùng đấy. Con xem không? Xem tay bố nhá. Xem tay bố nhá. Bây giờ Đưa Xoài làm bác sĩ. nhìn thấy bò đấy. Xem đi. Đi. Đi cho nhìn lại con mới gọi được. Vào phòng mình nhìn ra gì nhỉ Xoài nhỉ? Nhìn ra ô tô. Không, nhìn ra cái gì? Xoài cũng là cậu bé rất hay trêu bố mẹ, tạo cho gia đình những giây phút vui vẻ. Điều này có được là do bố mẹ đã luôn cố gắng kết nối và biến mình trở thành một người bạn thật sự của con. Đúng phải. Kéo bên này nhanh lên Xoài ơi. Xoài hư rồi. Mẹ mắng nhá. Mày đang cầm cái mà. Bố Tùng Sơn và mẹ Trang Lưu là điển hình cho cách dạy con của những người trẻ. Luôn kiên nhẫn lắng nghe và giải thích mọi câu hỏi thắc mắc của Xoài. Bố mẹ cũng luôn đặt niềm tin vào con, nhưng không phải để gây áp lực mà là để con có động lực cố gắng nhiều hơn. Bởi vậy mà bố Sơn và mẹ Trang đã cho Xoài được trải nghiệm và thử thách con rất nhiều. Rồi xong rồi cho 2 ngón tay vào rồi bẻ ra. Rơi ra áo rồi. Này chân này kiểu gì bây giờ? Người nhện bò như nào? Ui giời. Tay này là tay gì? Ngón cái cơ mà, ngón cái ở đây cơ mà. Đây ngón cái đây cơ mà. Đúng. Cái tay này cả ở đây, tay bên này. Ui giời ơi. Giống người nhện thế. Ui người nhện. Ui giống người nhện lắm. Vậy con Đậu, ẩn số đặc biệt của chương trình thì sao đây? Đậu luôn là một ca khó của thử thách lớn khôn. Cậu bé với thế giới riêng của mình, khó có thể đoán được Đậu sẽ phản ứng thế nào trước các thử thách. Không ít lần Đậu khóc quấy trong chương trình. Ai không hiểu sẽ cho rằng Đậu là cậu bé hư, không nghe lời. Nhưng thực ra Đậu có lý do riêng của mình đấy. Với một cậu bé 4 tuổi, khi bị bắt làm theo điều mình không muốn, gặp gỡ những người mình chưa quen, cách duy nhất Đậu có thể biểu hiện chính là khóc. Nhưng khi đã quen rồi thì Đậu cũng thể hiện rất tốt đấy chứ. Cậu bé cũng hăng hái tham gia vào các trò chơi. Đậu có thể lạc quẻ trong đám đông, nhưng trong một vài tình huống nhất định thì cậu bé 4 tuổi lại có những biểu hiện rất tinh tế. Còn nhớ trong thử thách vượt qua nỗi sợ ăn rau, cả một ngày Đậu tuyệt nhiên không hợp tác. Qua cái câu chuyện này nhá, bố cũng muốn nhắn nhủ Đậu là ăn rau là rất là tốt, cho nên là con cũng phải tập ăn rau đi. Con không ăn rau. Con Huế, mẹ chuẩn bị đút cho con ăn một thứ nào. Đúng rồi, mẹ đút cho con ăn một thứ xem. Con cú trốn. Nhưng đến cuối cùng, khi nhìn thấy những món ăn ngon mà bố Duy và mẹ Mắm đã dày công chuẩn bị, thì Đậu lại ăn rất ngon lành.
và cậu bé còn chủ động trao nụ hôn trong sự bất ngờ của bố mẹ. Cảm ơn mẹ đấy. Hay trong thử thách giải cứu hoàng tử bố, cả tập Đậu cứ lang thang, đôi lúc còn nằm ngủ như thế này đây. Nhưng đến lúc quan trọng để cứu bố thì cậu bé lại rất nghiêm túc. Chính vì tính cách thích tự do đó của Đậu mà bố Duy và mẹ Mắm cũng để con được phát triển tự nhiên, không gò bó hay ép buộc. Rồi, chúc mừng Đậu đã tìm được hoàng tử. Và mảnh ghép cuối cùng của bức tranh 6 thiên thần đáng yêu chính là Cam Cam. Cam Cam là minh chứng rõ rệt nhất cho thành công của cả chương trình và cho sự nỗ lực của bố mẹ trong quá trình giúp Cam thay đổi. Cam dạn dĩ, luôn nở nụ cười trên môi, hăng hái tham gia vào các thử thách. Dáng tôi kiểu gì đấy? Chính xác, đúng rồi. Lớp học múa chính là bước ngoặt không chỉ cho Cam mà còn cho bố mẹ nhận ra rằng cần giúp Cam bước ra khỏi vỏ bọc an toàn của mình. Giây phút quyết định chỉ quan sát từ xa, không chạy đến ôm khi con khóc, quả thật rất khó cho bố Kiên và mẹ Loan. Nhưng thành quả nhận về lại hoàn toàn xứng đáng. Mình sẽ bồng con lên nè. Ôi San San, nhìn Cam làm được gì kìa San ơi. Thế mới thấy chú bướm tự mình thoát ra khỏi chiếc kén chật hẹp mới là chú bướm xinh đẹp và mạnh mẽ nhất. Cũng như Cam, khi tự mình vượt qua được nỗi sợ thì Cam đã trở nên cứng cáp hơn rất nhiều. Các bố mẹ trong chương trình thường hay nói thử thách là dành cho bố mẹ chứ không phải cho các con. Thật đúng là vậy, trải qua rất nhiều thử thách, không chỉ các bé mà bố mẹ cũng nhận về cho mình rất nhiều bài học về cách nuôi dạy con. Và thực sự thì hôm nay là có một cái thử thách dành cho cả bố mẹ luôn. Và thực sự là rất là vui vì hôm nay không những là Cam đã vượt qua mà chính bố mẹ cũng đã cảm thấy là mình đã vượt qua được một cái thử thách cho chính bản thân mình. Lên đi chị con. Đây đây hết chưa? Màu đỏ. Đâu nào là hình cái chân. Ôn nào cái chân là cái chân này là chân nào? Chân nào nữa? Ôn nào hình cái chân. Sau tất cả những điều vừa kể trên thì Cam xứng đáng nhận được một tràng pháo tay thật lớn đúng không nào? Thử thách lớn không? Quả thật, trải qua một cuộc hành trình dù không dài, nhưng khi nhìn lại, mỗi người chúng ta cũng sẽ nhận ra rằng sự trưởng thành của các con là một thành tích vô giá. Những bỡ ngỡ, sợ hãi ban đầu đã không còn khi các con gật đầu để cùng nhau vượt qua thử thách. Vậy là chúng mình đã được mời đi tham dự một chương trình con ạ. Đó chính là chương trình Đất đốt lúa.
khôn. Yeah. Anh cả Andy đã thực hiện được mong ước của mình. Khoảng thời gian ở bên bố mẹ thông qua thử thách lớn khôn có lẽ là kỷ niệm hạnh phúc nhất mà Andy sẽ cất giữ cẩn thận trong ký ức tuổi thơ của mình. Nhìn vào ánh mắt của Andy cũng đủ để thấy tình cảm mà cậu bé dành cho bố mẹ to lớn đến nhường nào. Chỉ cần ở bên bố mẹ thì dù thử thách có khó khăn đến đâu cũng không ngăn nổi nụ cười trên môi của cậu bé. Rồi đi tiếp đi. Lập nghiệp đi con. Andy của em thì sau mấy cái khoảng thời gian mà tham gia chương trình đó thì bạn tập trung nhiều hơn. Andy học cái gì cũng nhanh hết, học đàn cũng nhanh, học tiếng Pháp cũng nhanh và học tiếng Việt cũng nhanh, học cửu chương cũng nhanh, học toán cũng nhanh, cái gì cũng nhanh hết. Nhưng mà chỉ được khoảng thời gian đó thôi, ví dụ trong khoảng 10-15 phút và cái việc đó làm xong rồi là không còn tập trung nữa, chỉ muốn chơi thôi. Qua các cái hoạt động thì mình phải kiên trì, là ví dụ mình muốn con tập trung 30 phút thì mình phải nghĩ ra một cái công việc như là nặng tượng, vẽ tranh, tập đàn hay là bất cứ cái gì đó. Từ từ thì con sẽ có sự chuyển biến. Thì chị chỉ ra những cái nguyên nhân đó, nếu mà em thấy cái nào phù hợp với mình thì mình điều chỉnh nó. Mạnh mẽ là thế, nhưng người anh giàu tình cảm này đôi lúc cũng có những phút giây yếu đuối không ngờ. Thực sự ra thì mình cứ nghĩ là cái chuyện đó nó bình thường. Nhưng mà khi xem lại từ đầu tới giờ thì mình thấy trời, sao có nhiều cái khoảnh khắc mà không phải là mình cảm động ở đây, không phải là gì nghe con mình nói. Mình cảm động đây là gì tất cả những cái khoảnh khắc mà tất cả những gia đình trải qua. Và mình tự nhiên mình có một cái cảm xúc nó lân lân vậy thôi. Cái giọt nước mắt này nó giống như là nước mắt hạnh phúc vậy đó. Kỷ niệm nó vui á. Và mình nghe được những bạn nhỏ nói những cái lời mà từ trước đến giờ mình chưa bao giờ nghe. Thật sự từ trước đến giờ chưa bao giờ mình có thể ngồi nghe các bạn nhỏ nói như vậy. Tự nhiên nghe một cái đứa trẻ nó yêu ba mẹ nó, tự nhiên cái mình chịu không được. Nhưng mà rõ ràng khi mà nghe những gì mà hai bé Andy nói khi mà lúc mà không có bố mẹ, mình không nghĩ là hai bé có thể nghĩ được những cái điều đó lớn như vậy. Ngay lúc đó Andy Khánh đã nói là ba mẹ sống với con mãi mãi. Dường như Andy đã dồn nén cảm xúc của mình quá lâu, để ngày hôm nay giọt nước mắt đã xuất hiện trên khuôn mặt luôn tươi cười ấy. Andy khóc vì không muốn chia tay các em thân yêu của mình, và hơn hết là vì bố mẹ. Ba mẹ cũng phải sống với con mãi mãi. Ngay khoảnh khắc này, chỉ cần nghĩ đến sự hy sinh cao cả của bố mẹ cũng đủ để cậu bé này rơi nước mắt. Thì Trang cũng nghĩ là con mình cũng còn nhỏ, một lần yếu đuối được mà mẹ. Những giọt nước mắt đó đã chạm đến trái tim của mẹ Thu Trang, một người chưa bao giờ cho phép mình rơi nước mắt, đặc biệt là trước mặt con. Mạnh mẽ lên chị 13. Em nói thiệt, em có khi nào em khóc trên sóng truyền hình nữa. Mạnh mẽ lên chị. Đêm cuối cùng là Trang có nói trời, mai mốt mà mình về chắc lâu lắm mình mới quên được những cái cảm xúc này ha anh ha. Thì mình thấy cũng đúng. Và cảm ơn tất cả mọi người đã đem tới cho Luật và Trang rất là nhiều cảm xúc. Con rất biết ơn ba mẹ vì đã chăm sóc con. Còn đối với Andy Khánh, cậu bé này chưa bao giờ làm chúng ta thất vọng phải không nào? Chặng hành trình vừa qua cũng đã làm rõ được phần nào tính cách của Andy Khánh. Chiến binh bản lĩnh, luôn nỗ lực hết mình với mọi khó khăn. Đúng rồi, con vật là có cái gì? Con cá. Có con cá. Đúng rồi, còn cái cây. Cái cây có trứng gà. Cây có trứng gà. Như vậy cái cây mình sẽ trứng gà. Cái cây. Andy có một tính cành anh là tại vì bao nhiêu cái tình thương của ba mẹ dành cho em, rồi bây giờ có một cái thành viên mới nữa, cho nên cái bản tính của Andy nó thay đổi. Thì từ từ thì mình thấy cái sự thay đổi bản tính của Andy sau này. Qua cái chương trình này thì mình thấy là thương em nhiều hơn. Mình cảm thấy mình xúc động khi mà mình là cái người đứng sau, mình xem những cái màn hình, xem gọi là gián tiếp
để mình xem thấy con chăm sóc. Bởi vì khi đi xa thì mình căn dặn là như vậy, nhưng mình không nghĩ rằng những cái hình ảnh đó là con nó sẽ chăm sóc cho em của mình như thế nào. Thông qua cái chương trình này mình thấy được những cái hình ảnh con của mình nó mới có 6 tuổi thôi mà nó chăm em. Mình thấy mình muốn, lúc đó mình muốn ôm nó lắm. Trải qua thử thách, cả hai anh em Andy Khánh và Peter cũng đã chơi với nhau nhiều hơn, nhìn lại những thước phim của mình để hiểu nhau hơn. Mà ba làm cho con ăn con mới thấy là ngon đúng không? Dạ. Nhà vô địch luôn. Trời ơi. Kết thúc hành trình, Andy Khánh đã thu về cho mình một bộ sưu tập những câu nói từ hài hước, triết lý đến xúc động khiến ai ai cũng phải bật khóc. Cháy bụng ngon siêu cực cháy luôn. Ngon bùng cháy luôn hả? Ngon siêu cực ngon bùng cháy. Ba muốn con cái gì thì để con làm, chứ ba đừng có bắt mẹ nữa. Con biết rồi. Bắt mẹ rồi mẹ đang làm rồi mẹ đi qua đi lại quá trời luôn. Đúng rồi. Ok. Ba, lúc đó con chỉ thấy thơm tới đây thôi đúng không? Nhưng mà bây giờ tới thơm có ngày kêu. Ý như con nói ba làm nó thơm mà cái mùi nó bay ra không? Hấp cả nhà luôn đúng không? Dạ. Con cảm thấy mà con xếp được thì con xếp, còn không xếp được thì con bỏ qua cho ba mẹ xếp, chuyện bình thường. Này tiết học chứ không phải là một em bé mà bỏ cuộc xong cái đưa cho ba mẹ sắp. Dạ, chính xác, phải. Thấy chưa? Học đúng không? Tại vì hôm nay con lớn rồi. Đó. Bởi vì chương trình này là thử thách lớn khôn mà. Tại vì khi mà mình trưởng thành là mình không có nhờ ba mẹ nữa. Chỉ là ba mẹ thương con thôi là con thấy vui lắm rồi. Khi mà con đi chùa, con ước rằng là ba mẹ sống lâu trong tuổi, sống lâu thiệt là lâu với con. Cảm ơn ba mẹ đã giúp con trải qua những điểm khó khăn nhất. Cô bé Son sau chương trình cũng đã có thêm được những người anh em yêu quý của mình và được trải nghiệm những thử thách mà trước giờ Son chưa từng được làm. Luôn nhiệt tình với mọi thách thức mà chương trình đưa ra, Son luôn tỏa ra một nguồn năng lượng tích cực như tiếp thêm năng lượng cho mọi người xung quanh. Với Son như là một cái động lực của cả chương trình vậy đó. Nghĩa là mình buồn hay là mình cần một cái năng lượng gì đó thì cũng nhìn cô bé này chơi là mình cảm thấy có năng lượng tràn trề liền. Trời ơi, tụi nó sung dữ vậy trời. Someone is having fun. Tình yêu thương và cách quan tâm của bố mẹ đã ảnh hưởng đến Son, giúp cho Son luôn ấm áp, tinh tế với mọi người. Và dù có thương Son cách mấy thì dạy cho Son bản lĩnh tự tin cũng là mục tiêu mà mẹ Trang và bố Johan luôn hướng đến. Lắc cờ con ơi, không phải lắc nhìn cho mẹ. Ok con. Mẹ không sao. Không có, con không muốn mẹ té. Mẹ không sao đâu con. And if you see that your child has a passion, get them to try many different things, and then you will see what is their passion, and then you encourage and you emphasize positive. Mình cứ thử cho em bé học hết tất cả các môn đi. Thử cái đam mê của nó. Nếu nó thích đàn, thích hát, thích tiếng Anh, tiếng Pháp, tiếng Tây Ban Nha, thử hết. Trong cái quá trình thử đó xong thì mới thấy được em bé nó tốt ở cái khoảng nào rồi phát huy. Chứ cũng có nhiều ba mẹ cũng ép em bé những cái điều mà chính em bé không thích nữa. Tại vì ba mẹ không hiểu em, cho nên làm cho em bé rất khổ. Mà
mà cái điều đó là sẽ đem lại cái hiệu quả không có tốt cho cái việc học của em bé. Cho And nên have fun. khuyến khích em bé cái đam mê And have fun. và đem lại những cái niềm vui trong gia đình. Thôi Son đi với mẹ, Son bắt tay. Ok. Ôi trời ơi, Son giỏi quá, Son giỏi quá, Son giỏi. Chúc bạn một ngày tốt lành, không được gì hết. Gì đây? Cộng 50 điểm. Cảm ơn Son. Ok, rồi đi tiếp nào. Nữa. Hình ảnh cậu bé Xoài luôn bám lấy bố mẹ ngày nào giờ đã thay bằng một em bé dạn dĩ, tự tin hơn rất nhiều. Đâu? Khoảnh khắc Xoài đợi mẹ ở trạm thử thách tiếp theo và cổ vũ nhiệt tình cho mẹ đã khiến chúng ta nhận ra rằng thì ra là Xoài đã lớn thế kia rồi. Xoài có thể tự mình thực hiện thử thách mà không cần bố mẹ kế bên. Xoài đã tự tin hơn rất nhiều ở bản thân nhờ bố Sơn, mẹ Trang đã không ngần ngại đặt ra vô số những thử thách với mong muốn giúp cho Xoài mạnh mẽ hơn. Tranh thủ để cho Xoài có thật là nhiều những cái thử thách để mình xem được cách phản ứng của con, để mình có thể rút ra được những cái cho bản thân mình. Đúng. Cố lên. Đây, ở trên này. Đấy, đúng. Và lúc mà mình khóc thì Xoài mới quay ra hỏi là sao mẹ lại khóc? Thì em bảo là mẹ khóc vì vui, xong Xoài mới hỏi là sao vui lại khóc? Chỉ buồn mới khóc thôi. Thì đây cũng là một cái mà chắc là mình sẽ mất thêm rất là nhiều thời gian để giải thích cho Xoài về những giọt nước mắt hạnh phúc nữa. Một tay con giữ ở đây. Tay này con giữ ở đây. Tay này con giữ ở đây. Rồi. Tay này con cho cái tay thỏ xuống dưới cái lỗ này nhá. Thỏ đi vào hang đi. Đi. Ok. Bây giờ sẽ kéo nào. Bây giờ sẽ kéo hai cái tay thỏ ra là xong luôn. Một tay bên này. Rồi tay kia đâu? Tay kia. Rồi, bây giờ kéo mạnh. Đây, kéo cái này, kéo mạnh. Yeah! Xong rồi! Xứng đáng với danh hiệu cậu bé tình cảm, Đậu đã phá đi những định kiến ban đầu về một em bé ương bướng mà nhiều người hay nói. Tính cách khó hiểu cũng là một điểm nổi bật của cậu bé này mang đến cho chương trình. Những điều thú vị mà chỉ có riêng Đậu mới có. Những tính cách đáng yêu mà chỉ khi ta hiểu được Đậu thì sẽ thấy được những thay đổi tinh tế qua từng tập. Chính vì thế mà tình cảm Đậu dành cho bố mẹ luôn đáng yêu như cách con thể hiện. Vì Đậu biết chỉ có bố mẹ hiểu Đậu muốn gì. Vì Đậu hiểu bố mẹ đã vất vả thế nào với cậu nhóc ương bướng này. Ôi ơi, yêu ba ngọn nến lung linh thắp sáng một gia đình. Thực ra là đây là hai bố con ở nhà cãi nhau các thứ này hả? Yêu quá. Yêu quá. Được. Cảm ơn mẹ đấy, cảm ơn mẹ. Đúng không? Cảm ơn con. Nào, Đậu ơi. High five. Và thành quả cho sự kiên trì là những hình ảnh Đậu vui với các bạn, kiên trì nỗ lực với mọi thử thách. Cho bộ. Tiếp ra. Có một quả đây. Và cuối cùng, em bé trưởng thành nhất không ai khác chính là Cam Cam dễ thương của bố Kiên và mẹ Loan. Để đạt được danh hiệu này là cả một quá trình dài với những thay đổi rõ rệt của Cam và bố mẹ. Thông qua chương trình, bố mẹ Cam đã nhận ra được bảo bọc con không phải là cách tốt nhất. Muốn Cam trưởng thành thì điều đầu tiên là bố mẹ phải mạnh mẽ, mở cánh cửa an toàn để Cam có cơ hội chạm đến những thử thách đầu đời. Và nhờ sự kiên trì, bền bỉ ấy, giờ đây, cô bé Cam đã mạnh mẽ hơn hẳn, dạn dĩ hơn và đôi lúc còn là chỗ dựa của mẹ khi không có bố bên cạnh. Dù mật thư khó tìm đến mấy, dù thử thách có chông gai đến đâu, thì hãy nhớ lời Cam, luôn kiên trì và bình tĩnh thì chuyện gì cũng sẽ vượt qua. Đi phạt miền kiến.
Cam cũng bảo là kiểu mình bình tĩnh để mình cứu bố. Khi mà các đội khác kiểu cũng đang rất là nhanh gấp rút thì Cam vẫn bảo là mẹ ơi mình phải bình tĩnh. Đó, thế nên là mình rất là vui khi mà Cam đã nhớ được cái câu nói đấy của bố mẹ, trong bất cứ một tình huống nào thì con phải thực sự bình tĩnh để làm được. Chuyến hành trình này vất vả cũng có, khó khăn là điều không thể tránh khỏi. Nhưng chỉ có cách này, cách mà các con phải tự vượt qua giới hạn của bản thân, tự chinh phục được chính mình, đứng dậy sau những vấp ngã và bước ra khỏi vỏ bọc của bố mẹ thì các con mới thực sự thành công. Những thử thách này đã đem lại thành quả xứng đáng cho cả 6 gia đình. Cả 6 gia đình đã có những phút giây vui vẻ bên nhau, gắn kết với nhau để vượt qua vô số thử thách và lưu lại những kỷ niệm tuyệt đẹp. Điều đặc biệt là họ đã thực sự hiểu con mình muốn gì, cần gì và bản thân bố mẹ cần thay đổi như thế nào để giúp ích cho sự phát triển của con. Những cái ôm bảo bọc, những lo lắng của bố mẹ đã dần chuyển sang đặt niềm tin vào sự trưởng thành của con, xây dựng cho con một nền tảng vững vàng, tự đương đầu với mọi khó khăn, thách thức. Còn đối với 6 bé, sự trưởng thành dạn dĩ của các con là minh chứng cho cả một nỗ lực rất lớn trong suốt hành trình của thử thách lớn khôn. Cảm ơn bố mẹ đã luôn bên cạnh, là chỗ dựa vững chắc giúp cho chúng con ngày càng lớn khôn hơn. Cảm ơn những trở ngại, thách thức để con biết con mạnh mẽ đến nhường nào. Cảm ơn những giọt nước mắt để sau đó con biết con sẽ phải cố gắng nhiều hơn. Và cảm ơn những nụ cười để con biết con đã gặp và có những tình bạn tốt đẹp để tạo nên một phần ký ức tuổi thơ mà con sẽ gìn giữ suốt đời. Cảm ơn thử thách lớn khôn. Con từng ngày nói lúc lớn khôn trưởng thành sẽ lo cho gia đình. Được bố mẹ yêu thương nên con phải chăm học, mai sau phải thật thông minh. Có một câu hứa lúc tôi Và để đáp lại tình cảm của tất cả các bạn thì chúng ta vẫn còn 2 tập thử thách đặc biệt tiếp theo nữa, dành riêng cho các fan hâm mộ của thử thách lớn khôn. Và ở tập này sẽ có những chuyện gì xảy ra, sẽ có những thử thách nào và diễn biến sẽ ra làm sao thì mọi người hãy đón xem chương trình thử thách lớn khôn Vào lúc 20h25 ngày 10 tháng 7 năm 2020 tại kênh HV7 nha mọi người. Và mình chắc chắn rằng là mọi người sẽ không bỏ lỡ được cái tập này đâu, tại vì nó rất là thú vị đấy. Chính vì vậy cho nên mọi người hãy đón chờ và đón xem thử thách lớn khôn tiếp tục. Xoài ơi, con đi tìm đi rồi tía bác Kiên mua cho. Con muốn lấy con nào? Ok, mẹ bác Loan tính tiền cho cháu. Đây cầm ví. Cái này phát sinh quá. Thử thách lớn khôn. Con sẽ lớn hơn, sẵn sàng bước qua trong gai rất nhiều phía trước, và con sẽ không mệt đâu vì bố mẹ luôn là người dẫn đường. Chỉ cần mạnh mẽ chút thôi, một chút nữa thôi, sẽ không có gì là khó, và luôn tự tin vào chính mình, giúp con chinh phục thử thách lớn khôn. Chỉ cần mạnh mẽ chút thôi, một chút nữa thôi, sẽ không có gì là khó, và luôn tự tin vào chính mình, giúp con chinh phục thử thách lớn khôn.